Ngồi giữa không gian phố thị náo nhiệt, tôi cầm bát chè chuối lạnh mát trong tay, từng viên chuối mềm ngọt quyện cùng nước cốt dừa béo ngậy và đá lạnh tan dần trên đầu lưỡi. Hương thơm dịu dàng của dừa, vị ngọt thanh của chuối chín như đưa tôi lạc về những chiều hè oi ả ở quê ngoại, nơi những món ăn giản dị nhưng tràn đầy tình thương. Cảm giác mát lạnh của chè như xoa dịu đi cái nắng gắt ngoài kia, nhưng hơn thế, nó còn làm dịu đi cả nỗi nhớ da diết trong lòng người con xa xứ. Nhớ về quê ngoại, tôi như thấy lại những buổi chiều hè yên bình bên gian bếp nhỏ của bà. Bà tôi, với đôi tay khéo léo và tâm hồn dịu dàng, thường chuẩn bị món chè chuối lạnh cho cả nhà thưởng thức trong những ngày trời nóng bức. Mùi thơm ngọt của chuối chín hòa quyện cùng nước cốt dừa béo ngậy lan tỏa khắp không gian, làm cho bất cứ ai bước vào gian bếp cũng không thể cưỡng lại được sự hấp dẫn ấy. Tiếng nước rót vào nồi, tiếng thìa khuấy đều, tiếng cười nói thân thương của những người thân yêu bên nhau tạo nên một bức tranh ấm áp, đầy sức sống. Tôi nhớ những lúc cùng các em nhỏ ngồi quanh mâm, háo hức chờ đợi bát chè chuối được bưng ra. Cảm giác mát lạnh, ngọt thanh ấy không chỉ xua tan đi cái nóng oi ả của mùa hè mà còn là liều thuốc chữa lành cho những tâm hồn non nớt, khiến chúng tôi quên hết mọi ưu phiền. Mỗi thìa chè chuối là một chút ngọt ngào của tuổi thơ, là sự sẻ chia và gắn kết gia đình mà tôi luôn khắc khoải mang theo trong tim khi rời xa quê hương. Với tôi, chè chuối không chỉ đơn thuần là một món ăn dân dã, một món tráng miệng ngọt ngào để giải nhiệt ngày hè oi ả. Nó còn là sợi dây vô hình kết nối tâm hồn tôi với quê nhà, là chiếc cầu đưa những ký ức đẹp đẽ của tuổi thơ hiện về một cách sống động và dịu dàng nhất. Mỗi lần thưởng thức chè chuối lạnh nơi đất khách, vị ngọt thanh, mát lành ấy như một làn gió mát từ miền quê thổi vào lòng, khiến tôi bỗng thấy như đang ngồi bên bếp lửa, nghe tiếng dế kêu râm ran trong đêm hè và cảm nhận từng cơn gió mát thổi qua tán dừa sim xanh rì rào. Món chè giản dị ấy không chỉ giải tỏa cơn khát mà còn mang lại cho tôi một niềm an ủi sâu sắc, một sự kết nối tinh thần mà chẳng thứ gì có thể thay thế. Quê ngoại tôi nằm ở một vùng quê yên ả, nơi những cây dừa sim cao vút, từng quả dừa nặng trĩu nước ngọt lành mát rượi. Vào mùa hè, khi nắng cháy da cháy thịt, bà tôi thường mang ra sân những trái dừa sim tươi ngon để bẻ lấy nước, rồi cùng nhau chuẩn bị món chè chuối mát lạnh. Tôi nhớ những ngày ấy, mọi thứ dường như đơn giản mà đẹp đẽ vô cùng. Bà ngồi trên chiếc ghế nhỏ bên bếp lửa, tay thoăn thoắt gọt từng quả chuối chín mềm, tay thì khuấy đều nồi chè nóng hổi với nước cốt dừa béo ngậy, đậu xanh mềm nhừ, cùng một chút đường thốt nốt ngọt dịu. Không gian ấm áp lan tỏa khắp gian nhà, hòa cùng tiếng cười nói râm ran của mấy đứa trẻ chúng tôi, những người đang chờ đợi bát chè mát lạnh đầy ắp hương vị quê hương. Tôi vẫn còn nhớ rõ cảm giác hồi hộp khi bát chè được bưng ra, ánh mắt ngời sáng của mọi người, tiếng cốc chén va vào nhau hòa quyện với tiếng gió lay động tán dừa ngoài sân. Đó không chỉ là lúc thưởng thức món ăn mà còn là khoảnh khắc của sự sẻ chia, yêu thương và gắn kết. Chè chuối trong cái nắng hè nóng bức của quê ngoại là món quà tuyệt vời nhất, xua tan đi cái oi bức, làm dịu đi cả những nỗi lo âu, mệt mỏi trong lòng mỗi người. Khi tôi rời xa quê, sống ở thành phố hay đất nước khác, những hương vị quê nhà trở thành thứ quý giá và thiêng liêng hơn bao giờ hết. Mỗi lần có dịp ăn chè chuối, dù chỉ là một bát nhỏ mua ngoài phố, lòng tôi lại dâng lên bao nỗi nhớ thương và hình ảnh sống động về quê ngoại. Vị ngọt thanh của chuối, vị béo dịu của nước cốt dừa, cái mát lạnh hòa quyện trong từng thìa chè như làm dịu đi cả những nỗi cô đơn và nhớ nhung. Đó là một sự an ủi dịu dàng, một kết nối vô hình giúp tôi cảm thấy gần gũi hơn với cội nguồn, với những ngày tháng đã qua. Chè chuối không chỉ là món ăn, mà còn là biểu tượng của sự mộc mạc, giản dị nhưng chan chứa tình cảm của quê hương. Qua từng món ăn, người ta gửi gắm yêu thương, sự chăm sóc và cả những câu chuyện đời thường nhưng ấm áp. Mỗi bát chè là một mảnh ký ức, một phần tâm hồn của bà ngoại, của quê nhà mà tôi mang theo suốt cuộc đời. Khi đi xa, có những lúc nỗi nhớ nhà bỗng dâng trào, chỉ cần một thìa chè chuối mát lạnh, tôi như được tiếp thêm sức mạnh, được vỗ về và ôm trọn trong vòng tay của quê hương. Có lẽ với nhiều người, chè chuối là món ăn bình dị, không cầu kỳ, nhưng với người xa xứ như tôi, nó chứa đựng một ý nghĩa lớn lao hơn rất nhiều. Nó là chiếc phao cứu sinh giúp tôi vượt qua những ngày tháng xa nhà, là ngọn đèn dẫn lối trong những lúc tâm hồn chênh vênh. Những hương vị ấy như một ngôn ngữ riêng, không lời nhưng đầy sức mạnh, giúp tôi giữ vững niềm tin và tình yêu dành cho mảnh đất đã nuôi dưỡng mình từ thuở nhỏ. Tôi cũng tự hỏi, liệu có bao nhiêu người xa quê cũng đang giữ trong lòng những món ăn quê nhà như thế? Những hương vị quê hương ấy như một bản tình ca dịu dàng, vỗ về tâm hồn và giúp ta cảm thấy không đơn độc dù ở phương trời nào. Bạn có món ăn nào khiến bạn nhớ về quê hương da diết không? Có phải những lúc buồn bã, bạn cũng tìm về hương vị thân quen của một món ăn để xoa dịu tâm hồn?
Món chè chuối với tôi còn là minh chứng cho sự kiên cường của con người Việt Nam. Dù trải qua bao thử thách, khó khăn nơi đất khách, thì tình cảm với quê hương vẫn luôn bền chặt, vững vàng. Dù đi đâu, lòng người con Việt vẫn hướng về nguồn cội, tìm về những ký ức ngọt ngào của tuổi thơ để giữ lửa cho tâm hồn. Và mỗi lần nếm lại vị chè chuối mát lạnh, tôi như được sống lại những tháng năm hạnh phúc bên gia đình, được nghe bà kể chuyện, được cảm nhận sự bình yên của quê nhà. Chè chuối không chỉ là món tráng miệng, mà còn là món quà tinh thần vô giá, giúp tôi giữ được những giá trị đẹp đẽ của quê hương dù ở bất cứ đâu. Mỗi khi tôi cầm bát chè chuối trong tay, tôi thấy mình như được ôm trọn trong vòng tay ấm áp của bà ngoại, được đắm chìm trong không gian dịu dàng, giản dị mà thân thương đến lạ. Đó là món quà tuyệt vời nhất mà cuộc đời đã dành cho tôi, món quà của tình yêu thương và ký ức quê nhà. Mỗi lần tôi cắn một miếng chuối mềm ngọt, hòa quyện với vị béo ngậy của nước cốt dừa và chút đậm đà của đậu xanh, trong lòng lại dâng lên một cảm giác thân thuộc, như được trở về với những ngày tháng yên bình bên bà ngoại. Cảm giác ấy không thể diễn tả thành lời, chỉ biết rằng dù có đi đâu, làm gì, những khoảnh khắc giản dị bên bát chè chuối luôn là nguồn động viên, tiếp sức cho tôi vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Tôi nhớ những buổi chiều hè râm mát dưới tán dừa sim, nơi mà tiếng côn trùng hòa cùng tiếng gió thổi tạo nên bản nhạc đồng quê thanh bình. Những lúc ấy, bà tôi thường bày ra những chiếc ghế nhỏ, bưng bát chè chuối lạnh mát, mời cả nhà cùng thưởng thức. Hương vị mát lành, ngọt ngào ấy không chỉ làm dịu đi cái nắng oi ả mà còn khiến tâm hồn mọi người được thư thái, gần gũi nhau hơn. Đó là thứ hạnh phúc giản dị, ấm áp mà bất cứ ai lớn lên ở quê cũng sẽ không bao giờ quên. Những món ăn quê nhà như chè chuối không chỉ là thực phẩm mà còn là ký ức, là truyền thống, là tình yêu thương được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Chúng chứa đựng câu chuyện về gia đình, về những người thân yêu, về những ngày tháng khó quên trong cuộc đời mỗi người. Với tôi, chè chuối chính là biểu tượng của quê hương ngọt ngào, mộc mạc và chan chứa tình cảm. Bạn có bao giờ tự hỏi, giữa những hương vị hiện đại, sang trọng của cuộc sống đô thị hay nước ngoài, tại sao lại luôn có một nơi trong tim dành cho những món ăn đơn sơ, giản dị của quê nhà? Tôi nghĩ đó chính là vì những món ăn ấy gắn liền với tuổi thơ, với gia đình, với những kỷ niệm không thể thay thế. Và chè chuối là một trong số đó, là món quà tinh thần quý giá giúp tôi giữ được sự bình yên, sự gắn bó với cội nguồn dù bận rộn và xa cách thế nào đi nữa. Nếu bạn đang ở nơi xa, có khi nào bạn nhớ về món chè chuối quê nhà như tôi? Hay có những món ăn nào khác làm bạn thấy ấm lòng và gần gũi hơn với quê hương không? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn với tôi, để chúng ta cùng nhau giữ gìn và truyền lại những giá trị đẹp đẽ ấy cho thế hệ mai sau. Và mỗi khi bạn cảm thấy cô đơn, nhớ nhà, đừng quên rằng chỉ cần một bát chè chuối mát lạnh, bạn có thể cảm nhận được hơi ấm của quê hương, sự yêu thương từ gia đình và sự an ủi cho tâm hồn mình. Đó chính là sức mạnh kỳ diệu của những món ăn quê nhà đơn giản nhưng đầy ý nghĩa. Khi ngồi đây, thưởng thức bát chè chuối lạnh mát, tôi không chỉ cảm nhận được vị ngọt thanh, béo dịu của nước cốt dừa, mềm mịn của từng miếng chuối chín mà còn thấy lòng mình trùng xuống vì những kỷ niệm ngọt ngào của quê nhà. Mỗi thìa chè không chỉ là hương vị của món ăn dân dã mà còn là tấm vé đưa tôi trở về những ngày tháng bình yên bên bà ngoại, bên mâm cơm quê ấm áp, bên tiếng cười nói thân thương của người thân. Xa quê hương, tôi hiểu hơn hết ý nghĩa của từng món ăn quê nhà, và chè chuối với tôi là một trong những món đó. Nó mang theo cả một trời thương nhớ, niềm hạnh phúc giản dị mà sâu sắc. Dù ở bất cứ nơi đâu, mỗi lần nếm lại vị chè chuối mát lạnh, tôi lại thấy như đang được ôm trọn trong vòng tay yêu thương của quê hương, được trở về bên những người thân yêu đã khuất hay vẫn đang đợi tôi mỗi ngày. Có lẽ nhiều bạn cũng đang như tôi, sống xa quê, có những lúc nhớ nhà da diết, những lúc thấy cô đơn giữa chốn đất khách. Nhưng hãy nhớ, những món ăn như chè chuối chính là cầu nối, là nhịp cầu giúp ta giữ vững tình cảm với cội nguồn, để dù đi đến đâu cũng luôn mang trong lòng một phần quê hương thật đậm đà. Hương vị quê nhà không chỉ là thức ăn cho dạ dày mà còn là thức ăn cho tâm hồn, để ta luôn vững vàng, yêu đời và tràn đầy hy vọng. Tôi rất mong được nghe câu chuyện của các bạn về những món ăn quê nhà mà các bạn yêu thích, những kỷ niệm bên gia đình, những cảm xúc về quê hương. Các bạn hãy chia sẻ cho tôi biết trong phần bình luận nhé. Mỗi câu chuyện, mỗi dòng tâm sự của các bạn không chỉ giúp tôi thêm yêu quê hương mà còn tạo nên một cộng đồng yêu thương và gắn kết hơn. Chúng ta cùng nhau chia sẻ, cùng nhau giữ gìn những giá trị truyền thống quý báu, để dù đi đâu, xa đến đâu cũng không bao giờ quên được mảnh đất và con người Việt Nam thân thương. Nếu bạn thấy video này chạm đến trái tim mình, hãy giúp tôi nhấn nút like để lan tỏa tình yêu quê hương đến với nhiều người hơn nữa.
Và đừng quên đăng ký kênh để luôn được đồng hành cùng tôi trong những câu chuyện xúc động về quê nhà, về những món ăn, những nét đẹp văn hóa mà ta đã từng trải qua. Mỗi lượt đăng ký, mỗi lượt like là một động lực lớn lao giúp tôi tiếp tục mang đến những video ý nghĩa, để những người con xa quê như chúng ta luôn có một nơi để trở về trong tâm hồn. Quê hương không chỉ là một vùng đất, mà là nơi chứa đựng bao ký ức, bao yêu thương không bao giờ phai nhạt. Dù có đi xa, dù cuộc sống có đổi thay ra sao, tôi tin rằng trong mỗi người con Việt vẫn luôn có một ngọn lửa quê hương cháy bỏng. Và tôi mong rằng những món ăn giản dị như chè chuối, những câu chuyện nhỏ bé về quê nhà sẽ luôn là ngọn lửa ấy, sưởi ấm tâm hồn mỗi chúng ta, để ta luôn nhớ về nguồn cội, để ta luôn biết trân trọng và gìn giữ những giá trị quý giá của gia đình, của quê hương. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi câu chuyện hôm nay. Hy vọng những chia sẻ của tôi đã phần nào giúp bạn cảm thấy gần gũi hơn với quê nhà, giúp bạn tìm được chút an ủi trong những lúc nhớ nhung. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo, nơi tôi sẽ tiếp tục kể về những món ăn, những ký ức, những câu chuyện đẹp đẽ về Việt Nam đất nước và con người thân thương mà chúng ta mãi yêu thương và nhớ nhung. Mong rằng, dù bạn đang ở bất cứ đâu trên thế giới này, hãy luôn giữ cho mình một trái tim luôn nhớ về quê hương, một trái tim đầy ắp tình yêu thương và một tâm hồn luôn rộng mở để đón nhận những giá trị truyền thống quý báu. Hãy để mỗi bát chè chuối, mỗi món ăn quê nhà trở thành biểu tượng của tình thân, của sự sum vầy, của niềm hạnh phúc giản đơn mà sâu sắc nhất. Xin chúc các bạn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và mãi luôn có quê hương trong tim.